Enivu cắt viết lên ăn coi. Ok. Squash with canned water. Đố Enivu cái trái đó tiếng Việt gọi là gì? Saukoche. Hả? Saukoche. Sapoche. Saukoche. Sapoche. Oh, you don't know the story behind us. Cái anh chàng này, anh tặng cái trái cây này, hồi xưa cái trái này không có tên. Anh mới tặng cái trái này cho một cái cô gái, anh làm quen. Cái xong cô gái từ chối, không ăn. Xong cái anh hỏi, sau đó người ta dân gian mới đặt đây là trái Saukoche, có nghĩa là anh ấy tặng trái cây này cho cô đó. Mấy bạn comment dưới coi Enivu nó gạ khê phải không? Cái gì? Saukoche. Cái thằng đó nó cho con ghệ kia không chịu rồi, cái con ghệ đó nó nói là Sambuche hả? Saukoche. Saukoche hả? Saukoche hả? Saukoche cái nghĩa là tôi cho cô, sao cô ngu quá cô không ăn. Nói vậy đó. What the heck, cái thằng đó chữ nhỏ đó vậy hả? Nhỏ đó mi nói.